vị thân mến, Giải mãi tình yêu là một chương trình talk show kết hợp với truyền hình thực tế mà ở đây đó chúng ta sẽ tìm ra rất nhiều những cái cung bậc của tình yêu thông qua những câu chuyện đến từ chính cô gái vô cùng xinh đẹp và duyên dáng của chúng ta. Ngày hôm nay có rất là nhiều những gương mặt mới nhưng mà chúng ta sẽ cùng giao lưu với họ sau. Chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ. Phía bên đây là những người sẽ luôn luôn có những phản biện liên quan tới những câu chuyện của các bạn nữ, đó chính là GA và VMAX. Và dĩ nhiên lúc này chúng ta cũng sẽ có thêm một nhân vật rất là đặc biệt, đó chính là khách mời, một anh chàng soái ca đã xuất hiện trong rất là nhiều những bộ phim điện ảnh cũng như là truyền hình. Một tràng pháo tay cho diễn viên Bình An. Hello. Chào Bình An. Chào anh. Xin chào tất cả các bạn khán giả của chương trình Giải mã tình yêu. Và Bình An hôm nay rất vui khi được tham gia chặt chém về một lĩnh vực mà Bình An có thể nói là trên phim thì Bình An cảm thấy rằng là Bình An luôn cảm thấy mình bị thiệt thòi. Đó là các bạn khán giả vẫn luôn gọi An với một cái tên đó là Thánh Thất Tình. Và hy vọng rằng là ngày hôm nay đến đây với một cái chủ đề mà mình có thể nói là mình không sở trường cho lắm thì hy vọng các bạn nương tay. Hứa hẹn cô thích tinh thần này. Cảm ơn bạn rất nhiều. Xin mời bạn về chỗ ạ. Ngày hôm nay thì không chỉ có Bình An là nhân vật mới mà chúng ta còn có thêm 3 cô gái cũng rất là mới ngày hôm nay, đó chính là diễn viên Mai Phương, ca sĩ Kim Thành và diễn viên Thanh Tú. Xin chào các bạn ạ. Mọi người có thể chia sẻ một chút xíu về những dự định sắp tới của mình không ạ? Xin mời chị Mai Phương ạ. Dự định sắp tới của chị tính ra thì nó cũng giống như là một cái kế hoạch dài lâu rồi. Vì nó sẽ gắn liền với cuộc sống gia đình với con gái của chị. Công việc của chị thì vẫn là một diễn viên kịch ở tại nhà hát. Và bên cạnh đó thì mình vẫn sẽ có những chuyến lưu diễn. Và sắp tới chị có một chuyến lưu diễn ở Mỹ. Và sẽ có một cái album nho nhỏ. Mà album này là album câu chuyện của chị về những cái bài hát về mẹ và con. Wow, rất là dễ thương. Khi nào ra chị nhớ nói chứ em sẽ ủng hộ. Thế còn Kim Thành thì sao? Kim Thành hiện tại đang ở trong một nhóm nhạc nữ S-Girl. Thì năm nay thì có dự định đó là vẫn đồng hành với nhóm S-Girl. Thì song song bên cạnh đó thì Kim Thành sẽ đẩy mạnh solo. Năm nay là có nhiều điều mới đúng không? Đúng rồi, tại vì năm con cún, tuổi cún. Tuổi. Coi như là năm nay là coi như là có cái sự đồng điệu đó mà chúng ta sẽ có được những cái điều mới và hy vọng là những điều đó sẽ đem lại những cái thành công tiếp theo cho Kim Thành. Cảm ơn Kim Thành. Thế còn Thanh Tú? Đối với Tú thì trong năm nay thì có vẻ là vẫn tiếp tục theo đuổi cái việc học hành của mình. Thanh Tú muốn mình trở thành một cái nhà graphic designer. Và bên cạnh đó mình cũng muốn tiếp tục cái nghề diễn xuất của mình. Mình cũng đam mê cái đó. Và trong năm nay thì Thanh Tú sẽ ra tới 4 phim chiếu rạp. Hy vọng là mọi người có thể ủng hộ Tú ạ. Wow. Và cũng hy vọng là sẽ gặp Tú ở trong nhiều số tiếp theo của Giải mã tình yêu và lắng nghe những câu chuyện của Tú nhé. Và cũng xin được chào đón 6 cô gái còn lại, những gương mặt rất là thân quen nhưng cũng có rất là nhiều câu chuyện thú vị. Ngày hôm nay đã làm quen người mới rồi. Vậy thì đề tài của ngày hôm nay là gì? Đó chính là làm gì khi bắt gặp người yêu cũ đi cùng người yêu mới. Hot. Rất là hấp dẫn đúng không mà? VMAX có vẻ rất là rành về cái có vẻ có rất là nhiều nỗi niềm để chia sẻ. Nhưng mà thôi bây giờ chúng ta cùng nhau bắt đầu với câu chuyện đầu tiên. Xin mời. Đi ăn chè, thấy người yêu cũ đứng dậy đi về và bỏ phí ly chè. Ai vậy? Ai có tâm hồn ăn uống giống tôi không phải vậy? Oh wow. Thiệt là xì tin. Thì tin thiệt mà, tại vì đó là mối tình đầu. Năm đó chắc cũng cỡ 22 tuổi. Đây là cái câu chuyện mà Phương vừa thấy mắc cười mà vừa thấy nhớ nhất. Thực tế một điều rằng là Phương với lại người yêu cũ của Phương quen nhau chắc cũng 2 năm mấy, gần 3 năm thì chia tay. Mà chia tay với một lý do mà thiệt bản thân mình cũng cảm thấy rất khó chịu luôn á. Là anh ấy chia tay là bởi vì anh nói rằng là anh đến một cái giai đoạn tự nhiên anh muốn quậy, anh muốn chơi, kiểu như quen với mình là phải vậy rõ ràng đâu đó, mà anh sợ là mình tổn thương cho nên là bây giờ anh phải chia tay, chứ nếu mà quen tiếp thì anh sẽ làm mình buồn. Lúc đó thực sự mình nghe mình cái xạo quá à, không thể nào mà có chuyện đó được, cái kiểu như vậy luôn á. Và cũng thẳng thắn đó chị, nhưng mà lúc đó mình không có tin mình không có tin được. Thì sau đó luôn, tức là Phương giận, Phương vô lớp học. Và khi Phương giận như vậy, cái mỗi ngày bạn mua một ổ bánh mì với ly trà đá, bạn để kế bên Phương. Ngày nào cũng vậy luôn á, mà cả lớp vẫn không biết rằng là Phương với bạn ấy đã chia tay rồi. Rồi một ngày nọ mình đi thu âm thì bạn ấy có những người bạn cũng dễ thương lắm, lâu lâu chọt một 2-3 câu cho mình nghe chơi đó. Trời ơi, hôm qua thấy ổng chở đó mà tôi tưởng chở bà. Đó. Tốt, bạn tốt. Wow. Đó là mình nghe manh nha rồi. Là bắt đầu mình liên tưởng đến một cái nhân vật đó rồi. Và Phương cũng biết về cái nhân vật đó. Rồi thế là
một ngày nọ sau khi đi diễn xong thì Phương với lại mấy người bạn nữa đi ăn chè ở đâu trên đường Lê Hồng Phong, thì đang chuẩn bị vô ăn rất ngon lành thì tự nhiên cái con bé trong nhóm: ủa chị, hình như ông Ngọc ngồi bàn kế bên á, mà hình như ông đi với chị đó. Cái tự nhiên cái cảm giác nó kỳ lắm, tại vì mình vẫn chưa tiếp nhận cái gì hết và người đó vẫn đang tốt với mình, tức là không phải chỉ có mình biết là đã chia tay nhưng mà mọi người vẫn không biết, và người đó vẫn cứ chăm sóc mình như vậy luôn. Cái một cái cảm giác gì đó nó rần rần trong người không có diễn tả được. Cái là cũng ăn 1-2 miếng xong rồi đứng dậy đi thẳng qua cái bàn đó luôn, ngồi xuống. anh ấy đang không ngồi, anh ấy đang ngồi với lại bạn đó, với lại chị của anh ấy. Em chào anh, chào chị, hello bạn, em đi về. Nó ly chè hơi đắng. Trời, tức là mình nghĩ là mình phải chào để cho mình thấy, xong rồi trên đường về là bắt đầu khóc quá trời khóc luôn, và anh ấy gọi điện liên tục, gọi điện mà không nghe máy cúp máy luôn, gọi điện không nghe máy cúp máy luôn. Về đến nhà chắc cũng phải thấy 10 mấy 20 cuộc á, bắt đầu mới nói chuyện là tại sao lại như vậy, em không chấp nhận được. Nói chung là nói tùm lum hết, mà đến mức độ sau này luôn, mà khi Phương gặp bạn gái của người yêu cũ của Phương, cái bạn đó vẫn bị khó chịu với Phương ở chỗ là cứ cảm giác là người kia vẫn còn thương mình á. Và bạn có một người nói với Phương là bạn còn hỏi rằng có phải là anh vẫn còn thương bạn gái cũ của anh không, cái kiểu như vậy. Nhưng mà Phương nhớ cái ấn tượng lúc đó là mình cứ phải gồng mình để mình qua chào cho biết vậy đó. Ủa sao lúc đó mình không có ngồi xuống luôn để mình nói chuyện luôn hay như thế nào? Tại vì bụng rủng hết tay chân ngồi cái gì, bụng chào cho lẹ đi về. Ba mặt một chào lời. chi trời rảnh dễ sợ luôn á. Cái gì tại điện nhân á. Tao biết mình thấy rồi. Lúc đó tại vì lúc đó là mình chỉ nghĩ là mình ráng được tới đó thôi, chứ mình không ráng được tới lúc mà ngồi ăn chung đâu. Nên là thôi chào xong một cái là đi về cho lẹ. Coi như lúc đó thấy rần rần dữ lắm mà Khó bụng chịu rụng lắm hết. rồi. Thế còn các bạn nam sao? Các bạn nam có bao giờ là đang dẫn người yêu hiện tại của mình đi ăn xong mới gặp người yêu cũ cũng ăn chung một quán thì như thế nào? Em nghĩ là Bi là gặp nhiều lắm. Em vào Sài Gòn thì cũng có rất ít bạn, và Bi là thằng thân nhất. Thì mỗi lần mà Bi gọi em ra nói chuyện thì Bi thường khóc và nói rằng là tao buồn quá mày ơi. Thì hôm nay em muốn là Bi sẽ chia sẻ cho mọi người cùng biết là những cái trường hợp mà Bi đã gặp phải. Trời, đúng rồi, có một bạn thân nó khác ha. Chắc là sau đêm nay hết là bạn luôn á. Thì mình hơi khó chịu chút xíu đúng không? Mình có một chút gì đó, nó có luồng suy nghĩ là xui lắm ấy. Không biết ngay cái ngày đó đi vô ngay cái quán ốc mà hai đứa thích ăn thì vô gặp 4 người gặp nhau một lúc. 4 người Là 2 cặp. thì đó là cặp đây với cặp bên kia đụng nhau. Mà có cái bà bán ốc, cái bà bán ốc mới dễ thương. Bà bán ốc tại vì hồi đó hai đứa là mối đó. Ví dụ như là kêu Diễm bên đây 3 cái con ốc tỏi là bên kia cũng 3 con ốc tỏi, làm để ra vậy đó. Là món y chang nhau luôn. Mà mình ăn mà mình nhìn thằng kia nói mày ăn đồ của tao rồi đó nha mày. Không, ý đang nói đồ ăn hay là nói cái Nó ốc, em nói ốc ốc. Nó cũng ngậm ngùi lắm anh à ha. Cảm ơn mày ha. Lúc đấy thì em cũng có khuyên Bi một điều rằng là sau khi chia tay người yêu thì đừng bao giờ đi ăn ở những cái quán mà mày đã dẫn người yêu đến chỗ đấy ăn. bây giờ đi ăn quán khác, kiếm quán khác. Đúng rồi. Quán mới đúng không? Nói chung là khá thú vị đây. Ngày hôm nay các bạn chúng ta có nhiều điều để nói. Cảm ơn câu chuyện của chị Mai Phương à. Bây giờ chúng ta hãy cùng đến với câu chuyện tiếp theo. Ê mấy đứa, tôi vừa gặp người yêu cũ nè. Ủa có vẻ tự hào vui vẻ quá ta. Anh cũng đoán vậy. Câu chuyện vừa rồi là của em. Thì hôm đó là em có hẹn đi ăn với lại một đám bạn thân của em á. Là quán ăn. Dạ, xong rồi ăn một lúc, nói chuyện một lúc. Xong cái em mới đi ra ngoài, em tính đi lấy thêm đồ ăn. Tại đi ăn buffet. Cái quầy ăn thì nó gần cái cửa ra vào á. Xong cái em vừa ra ngoài là thấy bạn cũ với lại bạn mới. Thì em gấp gần đó, thì em gấp quay. Ủa? Kiểu là ủa sao cái này người yêu cũ? Cái em bị đơ á, tại vì bạn nó cũng thấy mà. Ủa là em ủa cái xong rồi em đơ hả? Em ủa khó trong chuyện bụng lắm luôn á. anh bảo là em ủa trong bụng. Nhưng mà anh tưởng bạn ủa anh nghĩ được khó chuyện hết, không biết diễn Ủa sao. anh nghĩ sao vậy? Anh nghĩ sao mà em cầm ủa em sao anh nghĩ sao mà em cái xong rồi em nói chết rồi, cái em đơ. Có thấy em không? Thấy chú Mà ta lơ em luôn. chào, thì bạn đó chào trước và nói ủa em đi ăn đây hả? Cái nói dạ em đi ăn với mấy bạn ở đây. Anh cũng đi ăn đây hả? Chỗ này ngon. Chị Mai ha. chị xã giao Không biết nói cái gì. dạ không biết nói gì á, nói 2-3 câu vậy thôi à. Cái nói dạ thôi mấy bạn em ngồi trong đợi thôi em đi vô nha. Thì em mới đi vô
em vừa xà cái đĩa đồ ăn xuống, trời đất ơi tụi bay tôi mới gặp ổng ngoài kia kìa, xong rồi ổng thì với nhỏ mới này nọ đó. Em nói trời nãy đô đúng đô luôn, nãy không biết làm sao luôn á. Ê phải chi hồi nãy hả là lại chào hỏi bạn gái này nọ ha. Ê như vậy có bị mất lịch sự không? Tiện nói đơ vài câu cái đi vô có sao không? Cái mấy bạn hỏi là nhỏ đó xinh không? Thì em nói là thì xinh thua tao. Em nghĩ là anh không nên hỏi cái câu sau. Anh cũng tin vậy, anh tin là sai quá. Không, nhưng mà các bạn nữ là thường các bạn nữ có bao giờ bàn về người yêu cũ của mình cùng với lại hội bạn của mình không? Đôi khi chúng ta bất chợt gặp. Bạn nhiều lắm anh. Có chứ, Nói xấu đúng không? rất nhiều. Xấu cũng có mà tốt cũng có. Nhiều Sau khi hơn chia anh. tay á hả? Sau khi chia tay mà trong lúc quen cũng nói nữa. Các bạn nam thấy sao ạ? Em chỉ thích cái bùa ở trong bụng thôi. Vậy thì lỡ như bây giờ nè, đang ở một cái chỗ mà thanh thiên bạch nhật như thế này mà mình gặp người yêu cũ của mình đang đi với người yêu mới thì mình nên xử lý như thế nào? Chào một cái rồi mình đi thôi. Nhưng mà có cái đợt là em gặp ở ngoài Phúc Long á, là em đang chở bạn gái em đúng không, thì bạn gái cũ em ngồi trên lầu nhìn xuống kêu là Ghi, nhìn lên cái hết hồn. Bạn gái mới là em biết, xong cái đó hồi đang đi cái bạn gái em kiểu chồm lên, ai vậy, ai vậy. Em có nghĩa là em đơ luôn. Bạn Người yêu. Rất là dễ thương, đây là những tình rất là oái âm đúng không? Và hai câu chuyện ở trong quán ăn rồi, không biết là câu chuyện thứ ba sẽ như thế nào. Xin mời câu chuyện thứ ba. Này crush ơi, hãy cho tôi mượn bàn tay, mượn rồi chẳng trả. Thật là lời quá. Câu chuyện này của ai vậy? Thật ra thì câu chuyện này là của Misa. Xin chào mọi người. Câu chuyện mà đi ngoài đường mà gặp người yêu cũ đi với người yêu mới thì chắc là riêng một mình em là phải cho em một số, em kể từ đầu đến cuối 1001 câu chuyện đã từng xảy ra với em trong tình Chứng tỏ huống này. quá nhiều người yêu. Không phải, Misa chỉ có 4 người yêu thôi, nhưng mà 4 người yêu cũ Misa thì lại có quá nhiều người yêu mới. Cho nên là lúc nào đi cũng gặp, mỗi lần gặp là một người mới. Không, nhưng mà Misa em phải kể là sau khi chia tay ấy, cái người đầu tiên ấy, thì tại vì lúc đó là cái cảm xúc mình nó còn sau đó là nó hết cảm xúc, có gặp cũng như bạn thôi, bình thường. Đâu có đâu, Misa lúc nào Thường là cũng bình có thường. cảm xúc Mỗi hết lần á. gặp là một cái câu chuyện. Mỗi lần gặp cảm xúc hết Gào hả? gạt kiểu vậy đó hả? Mỗi lần gặp nó là một cái tình huống mà em nói là rất là nhiều thứ kịch tính. Thì cái câu chuyện này của em là cái câu chuyện mà em cảm thấy là dễ thương nhất trong những cái câu chuyện mà em đã từng gặp người yêu cũ đi với người mới. Thì đó là cái lần mà em chia tay với người yêu đầu tiên. Xong thời gian, thế là ngày hôm đó em với lại một nhóm bạn đi chơi trên đường. Thì em nhìn sang quán cà phê bên kia, em thấy là bạn cũ đang ngồi với người mới bên đó. Mà em nói thiệt là trời ơi, không biết sao ăn ở tốt chị. Người ta hay nói cái câu là thiên thời địa lợi nhân hòa. Nó là chính xác. Bởi vì trong nhóm bạn của em đang đi là trong nhóm bạn nó có crush, bên kia là người yêu cũ đang ngồi với người mới. Thì giờ sao, giờ em tiện thể em quay sang nói với crush để kiếm chuyện luôn. Bên kia là người yêu cũ, tớ đang ngồi với người mới, tớ bị buồn quá không biết làm sao, hay là bây giờ cậu cho tớ mượn tay đi, nắm tay cậu để coi như là giống như là cậu là người yêu mới của tớ, để rồi mình đi ngang qua mặt nó nha. Thính xuất sắc em. Thính Thiện cảm mập. Mà đúng là thiên thời địa lợi nhân hòa. Đó, nó thiên thời địa lợi nhân hòa mà chị, quá đẹp luôn. Chứ gặp thời của chị đâu không ai để nắm hết á. Em đi ngang qua xong em bạn kia bạn cũng hiền nữa. Em nghĩ là nhiều khi em thử hỏi vậy thôi, tại vì em nghĩ là có nhiều người con trai họ sẽ không dám. Bạn cứ ủa vậy hả? Mà em cũng buồn lắm, thật sự là giúp đỡ đang rất là buồn. Và nói là Nhớ ok. nha, nhớ nha. Rồi em nắm tay bạn đó đi lướt Đây là ngang một qua bài bên học kia. cho anh em mình. Xong rồi Bao em giờ với bạn dính rất lâu thính. quen nhau. Cái này mình bắt trước được. Nếu mà có Đang đi chung với lại có bạn nữ nào đó, tự nhiên là em có thể cho anh nắm tay không? Anh buồn quá. buồn quá em ơi. Em có biết không, người đó ngày xưa anh yêu đó dữ lắm. Sến Bảo ơi. Bỏ đi. Rồi cuối cùng là quen đúng không? Là thành đúng không? Quen tới 3 năm và đó là mối tình đẹp nhất luôn. Đôi khi là thấy người yêu cũ đi với lại người mới của họ cũng có cái hay ha. Cái tự nhiên mình có người yêu mới luôn. Đó là hợp lý. Câu chuyện thứ tư. Oh wow. Cô vợ chạy tới ôm chặt tay chồng, kiêu hãnh cười duyên nhẹ lướt qua. Tự nhiên thấy vợ chồng tôi thấy căng như thế nào luôn. Là lấy luôn rồi đó hả? Chia tay là lấy vợ luôn hả? Chuyện Hay sao? của ai? Câu chuyện này là của Nhã. Nếu mà mọi người đã xem những cái số trước á, thì có thể nói đây là một cái câu chuyện tiếp theo của cái câu chuyện mà Nhã đã kể rồi. Thì cái câu chuyện này nó xảy ra cái lúc này á, là Nhã đã qua một thời gian khoảng 4-5 năm và Nhã không liên lạc với người ta. Và bởi vì Nhã nghĩ là ai cũng có một cái cuộc sống riêng rồi thì nên để cho mọi thứ nó lắng xuống. Thì đó là trong một cái sự kiện lớn và có rất là nhiều anh chị em nghệ sĩ tới đó. Thì lúc đó thì em bước chân trên thảm đỏ em đi thì vô tình là em thấy ảnh kia. Thì ảnh đang đứng ở bên hông thôi.
ôi có cả ba mẹ anh ấy nữa, ôi có cả chị gái anh ấy nữa. Thôi thì em đi thì em chỉ cười thôi. Thì lúc đó từ đâu xẹt qua chạy ngang một phát. Ai vậy trời, là cái cô vợ của ảnh chạy ngang qua, chạy ôm chầm lấy tay anh, ôm chặt cứng luôn. Xong rồi liếc em, mình cũng vẫn bước đi và mình cười duyên, đi nhẹ nói khẽ và cười duyên vậy thôi. Có giờ tại vì hết yêu rồi trên ca sĩ nó cũng nhẹ nhàng hơn. Đúng rồi, nhưng mà cái cảm giác của Nhã lúc đó là Nhã cảm thấy là tại sao phụ nữ lại phải như vậy, rất là đáng thương. Không, bà không nghĩ phụ nữ không đâu, bà nghĩ là đàn ông cũng có những người. Tại vì trong một cái giờ phút nào họ không làm chủ được mình đâu. Yêu là nó như vậy. Tại sao phải như vậy? Tại vì thật ra cái mối tình đó là cô ấy đã cố giành được anh ấy rồi. Đã thành vợ chồng rồi thì không việc gì lại tới lúc này mà còn phải cố gắng như vậy. Chị thông cảm chứ, tại vì cái cố giành nó mới là cái khó đó. Giống như là cái câu chuyện mà chị vừa kể ngồi ăn chè, thì sau đó cái bạn gái mới của người yêu của chị rất là ngại gặp chị. Đến về sau này khi chị đã có người yêu mới rồi, vô tình gặp nhau trong một cái club thì tự nhiên mặt bạn sượng trân luôn. Và chị cúi đầu xuống, chị nhìn ở dưới gầm bàn thì thấy bạn trai cũ của chị khẽ lòn cái tay qua nắm như trấn an vậy đó. Đó là khi mà người ta đã bị một cái tâm thế rằng người ta hoặc là đúng rồi, đến sau người ta cảm giác người ta bị khó. Nhưng mà trong cái trường hợp mà em đang thấy ở đó là em thấy thương phụ nữ, chứ em không cảm thấy gì hết. Em cảm thấy thương phụ nữ và em nghĩ là phụ nữ có lẽ là mình nên bên vực nhau và thương yêu nhau nhiều hơn. Khó lắm. Em nghĩ vậy. Mình không có nên cố gắng. Tức là lúc đó thực ra em đi nhẹ nói khẽ cười duyên là để cho bạn ấy đừng quê thôi. Để em đi luôn. Em không chị không nghĩ là bạn kia nó cố giành giật từ chị thì lúc đó chị phải hốc mặt lên thì nó đấy thần thái lên. Không phải ai cũng như em đâu, Mi Xoa hả? Mà cái tâm thế nó lạ lắm nha. Tức là khi mà Nhã mà như vậy á thì bạn kia sợ, nhưng mà nếu mà Nhã làm cái hành động đó không chừng bạn kia lại phản ứng kiểu khác. Không, Nhã là theo kiểu là thôi con gái nhường nhau. Thôi con gái nhường nhau luôn. Wow. Wow. Đàn ông chúng ta thiệt là Không đâu, Bảo biết không, vấn đề quan trọng không phải là con gái với nhau mà quan trọng là người đàn ông. Họ đã chọn cái nào thì cái quyền đó là của họ rồi, Nhã không bao giờ Nhã giành. Anh thấy Vân nãy giờ cũng trầm mặc lắm. Vân có vẻ như là có chuyện gì không Vân? Trong suốt cái khoảng thời gian mà biết yêu á, lần hồi xưa thì em nhớ là đúng mùng 1 Tết luôn. Lúc đó cãi nhau, xong rồi vừa mới chia tay luôn. Chia tay ngay ngày hôm đó thì lúc đó trong đầu chị nghĩ là giận nhau rồi chia tay, nói chia tay vậy thôi. Nhưng mà ai ngờ đâu cái tối ngay ngày hôm đó luôn, bạn thân của em chở em đi chơi về buổi khuya, 11 giờ đi qua cái quán nhậu. Cái tự nhiên cái trong lòng mình nó cảm thấy là ủa sao có cái gì nó khó chịu quá. Cái xong mới nói đùa với bạn: ê trời ơi, nhiều khi đi tới cái quán này, quán ăn này á, là tự nhiên thấy cái anh đó lỡ đâu ổng ngồi với ai thì sao. Thôi mày quẹo đi cho tao coi thử. Trời mà ai ngờ thấy thiệt. Vừa mới thôi mày quẹo đi cho tao coi, cảm giác là vừa mới quẹo qua cái xong rồi mà gọi là đắng cay rồi, cái là ảnh đi với lại người yêu cũ của ảnh. Và cái người đó là cái người là gây ra cái chuyện mà cãi nhau giữa em với ảnh rất là nhiều. Tại vì cái anh yêu cũ đi với người yêu cũ. Lúc đó là thấy hai người đang quàng tay nữa. Quàng tay nhau nữa, quàng vai nhau, mà giống như là trong một ngày đó thôi nha, chưa kịp nói chuyện với em mà đã như vậy. Cái sau em kêu chạy trượt qua rồi, cái em kêu: ê mày lùi lại đi, mày lùi đúng cái chỗ cái bàn của ảnh đi. Tao muốn đứng ngay cái chỗ đó. Đi xe máy có số ve luôn. Ve bằng chứng. Tới cái lúc đó ảnh cũng chưa nhận ra đang nói chuyện với lại cái chị đó. Cái xong một lát ảnh ngẩng lên, cái ảnh giật bắn mình vậy nè. Ảnh cũng biết làm gì hết. Cái xong cái chị kế bên mới là ghê. Tức là biết em, thấy em rồi, xong rồi từ từ ngã đầu vô ảnh. Wow. Đây là trường hợp cố giành giật cho bằng được. Trời ơi, chị cho em nắm tay cái đi. Wow. Đây là trường hợp cố giành giật cho bằng được. Em nhìn cho đã, xong em nói kiểu như là thì ra anh bỏ tôi. Là không phải, tức là lúc đó cãi nhau, em là người muốn chia tay, ảnh gọi không được. Thì em nghĩ là cũng 2-3 ngày gì sẽ quê. Ai ngờ tối hôm đó cái ổng không đi lại được với em, là ổng đi lại với người cũ luôn. Mà phải tâm lý chung của đàn ông nha. Tay liền em. Thì em thấy không phải là con trai không đâu, con gái cũng có, con gái cũng có. Em từng thấy luôn. Em cũng thấy. Quang Bảo từng rơi vào một trường hợp như thế. Là vẫn còn thương người ta đúng không? Là vẫn còn có tình cảm. Nhưng mà cứ tưởng là chỉ giận dỗi nhau vài ngày thôi, tại vì trước đó cũng giận dỗi chứ không phải là chia tay hẳn luôn. Ai dè đang xách giỏ đi tập, đang bước vô hồ bơi, thằng bạn thân của mình là học chung lớp với người yêu của mình tự nhiên nói: ủa hôm qua mày mới đón người yêu mày đi về hả?
Không, ba tao đâu có gì đâu, tao đang giận nhau mà. Cái nói, ủa ba tao thấy nhìn giống mày lắm. Cái nói là ồ wow. Thật ra nhìn giống mình thì chỉ có gương mặt của người yêu cũ của người đó thôi. Chứ mình bắt đầu lấy điện thoại lên gọi về nhà. Bác ơi cho con gặp bạn đó được không? Cái là bạn ấy đi rồi, con đang đi học rồi. Ủa vậy hả bác? Cái là ủa bác hình như ngày hôm qua là hình như là người yêu cũ của bạn ấy đón bạn ấy đúng không bác? Đúng rồi con. Với gọi hỏi luôn hả trời. Đang chuẩn bị đi tập, huấn luyện viên vừa bước thầy hôm nay con mệt quá con đi về, bỏ đồ đi về luôn. Chạy thẳng lên trường gặp cho bằng được mà. Xong sau đó là chia tay luôn. Đi gặp xong sẽ làm gì? Thì nói chung là tại vì sao? Tại vì lúc đó là người ta đã từng nói với mình một cái điều là người ta sẽ hứa không bao giờ ngồi xe của một bất kỳ người ai khác ngoài chiếc xe của mình. Vậy em cũng tin đó hả? Vậy đó mà cuối cùng là người ta ngồi xe của người yêu cũ người ta. Thì cái cũ mà có phải cái mới đâu. Ngã ba đường. Thì nó cái cũ mà là đi trước rồi, nó không mới đâu. Là được quyền xài lại đồ cũ hả? Nói nha. Hứa đi, bây giờ nói đi, bây giờ các bạn nữ nói đi, được quyền xài lại đồ cũ đi. Nói có được xài không? Dạ. Có được không? Tại vì đang phân tích câu của Bảo thôi, là bạn kia bạn vẫn có liên lõi được. Người ta sẽ hứa không bao giờ ngồi xe của một bất kỳ người ai khác. Không ngồi trên xe không của ngồi người xe mới. của người mới, người nào khác thôi, còn xe để ra đi cũ rồi. Không quan tâm. Nói ra anh làm chương trình này đúng đó hả? Trường hợp gì anh cũng trải qua rồi hết trơn. Và bây giờ là trường hợp tiếp theo thưa quý vị. Nói gì không quan trọng là thần thái. Là sao? Ý đây là thần thái là bỏ lơ hả? Hay là như thế nào? Câu chuyện của ai vậy? Xin chào mọi người, câu chuyện này là của Kim Thành. Thì bình thường em rất là ít nói. Ý là ít nói, kiểu mình chỉ gặp một hội bạn thân thì mình kiểu thể hiện nhiều, nói nhiều với hội bạn đấy thôi. Nhưng mà khi gặp người lạ thì em rất là ít nói, kiểu thế, dường như là họ phải bắt chuyện trước. Nhưng đây khi mà em gặp người yêu cũ em, đi cùng người yêu mới trong tình huống, tại vì mình cùng hoạt động nghệ thuật với nhau mà, cho nên là gặp chuyện đụng mặt nhau là chuyện thường à. Cho nên đi thì nói chung thể hiện nhiều, không nói gì hết, chỉ ngồi. Thần thái này giống tự kỷ quá. Bạn Nam có bao giờ giống vậy không? An nè, mày cũng có mấy cái trường hợp kể tao nghe đi mày. Bạn tốt. Làm gì có đâu, thực ra là nếu mà có như vậy thì mình nghĩ là như thế này. Nếu mà gặp người bạn gái của mình đi cùng người bạn trai mới thì em cũng sẽ rất là tỉnh, nhảy sổ và nói đây phải là Nam không? Không phải là Nam, hình như là Thành là trước em bảo đúng không? Tức là kể hết tất cả những cái tên ra. Nhưng mà đấy chỉ là cái suy nghĩ của em thôi. Coi như là nghĩ thì có vẻ nguy hiểm. Nhưng mà thể hiện ra thì không có gì Thâm tâm thì lúc nào cũng muốn chặt chém, nhưng mà bản thân của em thì hiền lành tốt bụng lắm, thế nên là em không chặt chém được ai cả. Chị nghĩ vậy nè, là thật ra là cái gặp người yêu cũ hay người yêu mới không quan trọng là cái tâm thế của mình lúc đó. Mình còn yêu hay không thôi. Ở trong tâm trạng là mình vẫn còn thương á, nên là mình sẽ không có đủ thần thái giống như là Kim Thành, mà sẽ không kiềm chế được cảm xúc đâu. Mình bị tuột mood một cách kinh khủng. Nhưng mà trong đó có một cái câu chuyện mà chị nghĩ rằng là có lẽ rằng là do rằng là mình hết tâm thế yêu rồi, cho nên khi mình gặp để mình lại được làm chủ một cái cách rất là hay. Tức là cái ngày đám giỗ mà mời chính xác luôn, là người yêu cũ mời đến đám giỗ nhà. Cái chị cũng đến đám giỗ luôn, và ở trong đó có bạn gái. Và thế là bạn cứ đi ra, bạn cứ liếc chị, khó chịu lắm. Mình vô mình cũng chào, thật ra là hết rồi cho nên mới thoải mái tâm thế như vậy. Mình cũng thoải mái, vẫn cứ liếc cắn chợ luôn. Đi về, anh sao đừng rủ tới nữa nha, nãy giờ bạn anh liếc em hoài mệt quá. Bạn chị mới nói câu đầu để anh vô nói chuyện nó coi, em là bà lớn đó bạn. Trời ơi, thiệt vậy luôn á hả? Thiệt. Trời ơi. Và thậm chí rằng bạn đó đã từng dẫn bạn gái đi Vũng Tàu, và chị đi với bạn trai mới của chị gặp ngoài Vũng Tàu ở chung khách sạn luôn. Wow. Coi như là cái này thật ra tại vì đã hết rồi cho nó dễ. Chị thấy là cũng lại là bây giờ hai người làm bạn rồi, nhưng mà chẳng hạn lâu lâu đi diễn chung hay là gặp chung á, thì chị có cảm giác là bạn ấy vẫn còn rất là, có thể là không phải yêu nhưng rất là quan tâm, rất là thương chị, mà thậm chí có những cái ghen rất nhỏ. Chẳng hạn chị trong đây đi, chẳng hạn như là Bi Mắt là người yêu cũ của chị, mà chị quen nhau Văn Bảo, chị mới chia tay, chị đang buồn. Đúng rồi, thích trai đẹp chi, kiểu nói mà mỉa mà kiểu như ghen. Mà đó vẫn là dễ thương. Đúng không? Mà thật ra là gì đó, cái gì mà nó qua rồi thì nó dễ, tại vì mình sẽ không có còn bị lăn tăng cảm xúc gì hết. Nhưng mà bây giờ nè, Lúc Vân, anh hỏi em, nếu như em còn thương người đấy nhưng mà biết rằng người ta có người yêu mới rồi, em sẽ diễn tả tâm thế mình ra sao? Em bật cái độ Hollywood á. Em bật cái độ Hollywood. Em bật cái độ Hollywood liền. Rồi sau đó? Sau đó thôi em nhìn coi nhỏ đẹp cỡ nào. Rồi từ từ em phân tích. Có tuổi thân không?
Rồi em sẽ nói với lại một nhóm bạn của em, bạn thân em. Xong nó thật sự là con này nó cũng bình thường. Nó cũng cũng không có gì đặc biệt. Nói chung là này tin đi, chia tay sớm muộn cũng chia tay à. Chùa luôn á. Chùa luôn. Nhưng mà trong đây có trường hợp nào là còn thương á, mình gặp người yêu cũ đi với người yêu mới mà mình giành lại chưa? Trời ơi, chị có một người bạn làm chuyện đó luôn á, cực hay luôn. Làm sao? Tức là hai người chia tay rồi, chia tay một thời gian rồi, chia tay bởi vì không muốn vô trường sân khấu điện ảnh gì đó, nói chung là một cái lý do linh tinh. Chia tay rồi nhưng mà bạn này kiên quyết là không từ bỏ. Bạn kia đã quen bạn gái mới rồi, bạn này biết, ngày nào cũng đứng trước cổng trường vậy đó, đứng riết mà hai người kia không dám đi cùng nhau đi ra ngoài nữa. Xong đến một ngày nọ gọi điện cho bạn gái mới, đi ra ngoài đây nói chuyện. Bây giờ mày sao? Tao là tao không nhả rồi đó. Rồi, cưng rồi. Cuối cùng là bây giờ hai bạn gái làm bạn với nhau, còn bạn này quay trở lại với cái anh đó. Hay không? Nhưng mà như vậy là do cái tình cảm của cái cặp kia cũng chưa có đủ sâu đậm đúng không? Với lại con gái cũng hiểu cái chuyện rằng là bạn trai của mình vẫn còn đang thương người cũ, cho nên là người ta mới dễ dàng cho qua vậy chứ. Không thương hay không, nhưng mà tại vì á, cái người bạn của chị có một cái tính rất là mãnh liệt, cái là đã muốn và đã xác định đối tượng đó rồi là bằng mọi giá, bằng mọi cách, gọi là bằng mọi thủ đoạn phải giành chiếc xe bằng được. Bữa nào chị có thể cho mời bạn của chị vào chương trình này được không? Để tụi em gặp, tụi em tiếp xúc, để em rút kinh nghiệm cho tụi em, để biết mà gặp những người phụ nữ dạng như vậy thì tụi em sẽ suy nghĩ rất là kỹ. Rồi yêu tới đâu? Giờ lấy rồi, đẻ con rồi. Bạn ấy có hậu á hả? Không, em nghĩ là tại vì từ những cái ngày tháng mà bước ra khỏi cổng trường á, thấy cái cảnh đó xong là nghĩ rằng là thôi cuộc đời mình coi như xong. Không có dám nghĩ gì, không có dám mơ mộng chi cao xa cả. Biết tìm đâu ra cô gái mãnh liệt như vậy. Em là nhất rồi. Đứng trước trường mà giành lại tình yêu nó phải là dạng dừa đâu chị. Nhưng mà em không hiểu chị Phương ơi, ví dụ như mà theo như em nghĩ thôi nha, đàn ông khi mà đã không thích một người rồi thì có làm cỡ nào người ta cũng không thích đâu. Chắc chắn là hai người đó còn tình cảm thì mới có thể quay lại được chứ còn... Thật ra là mình là người ngoài cuộc nên là chị cũng không có trả lời được. Tại vì hai người đã có mối tình từ cấp 3-4 năm. Rồi sau đó ngưng 1 năm, sau đó lại quen nhau xong lại chia tay, nó cứ như vậy. Tức là có những cái giai đoạn gọi là cũng hết tình cảm luôn, thậm chí là quen người mới rồi cũng quay trở lại với nhau. Nó có một cái gì đó, nó là cái sự gắn bó kiểu như vậy á. Không, nhưng mà em thấy cái tâm lý của cái bạn gái mới em thấy hay á. Không, bây giờ hai người mình thử mình bàn về cái vấn đề của cái bạn hai người chơi thân với nhau luôn. Bạn này gọi bạn kia là một phù thủy vậy đó, chơi với nhau thân lắm. Vậy sao không cho người ta quen? Vậy sao không cho ông kia quen luôn hai người trời? Hai đứa gái mà chơi thân với nhau rồi là con trai không có cửa nào mà thoát. Đúng rồi. Em gật đầu dữ vậy, em có kinh nghiệm gì hả Tú? Theo em suy nghĩ về cái chuyện mà mình gặp người yêu cũ mình có phản ứng gì đó em thì chuyện bình thường, rất là bình thường. Tại vì cái chuyện mà mình đã chấm dứt thì đã là quá khứ. Mình đang ở hiện tại, mình sống cho tương lai, mình sống cho hiện tại, mình sống cho bản thân mình, chứ mình không có quan tâm người khác như thế nào cả. Tại vì em nghĩ rằng nếu mà mình cứ quan tâm người khác hoài thì mình cứ lẫn quẩn trong cái dòng đó, mình sẽ không bao giờ gặp được người mới cả. Khá là may mắn khi mà chưa bao giờ trong cái trường hợp đó. Là chưa có thấy người chị phải trải qua cảm giác đấy đi. Không, cảm giác nó có nhiều cái mà em cũng không muốn. Tại vì nếu mà em trong trường hợp đó thì em sẽ làm những cái thứ rất là lầy. Em chắc chắn là người yêu cũ sẽ nhìn em trước. Thì em sẽ nhìn lại nói, ủa anh nhìn gì vậy, quen không? Có bạn gái mà nhìn ta làm gì vậy? Quen mà, chúng ta đã từng là người yêu cũ của nhau đấy. Đâu ra vậy? Sao vậy? Thật mà. Em quên rồi. Còn giới thiệu với em, đây là người yêu mới của anh. Quan trọng là thần thái. Quan trọng là mình thử đi nè, mình nè. Hai người diễn viên mà đang thử nè. Bây giờ em giả sử thế thôi. Đây. Em chỉ giả sử thế thôi. Đúng. Cái này sai lắm á, cái này sai. Coi như B-Max là người yêu mới của mình đang đi. Rồi, đây là tình huống. Đi. Tao nữ đúng không? Tao nữ hả? Đi ra. Tôi giới thiệu tình huống đó đã. Đây là một cái tình huống mà vô tình hai người gặp nhau mà Thanh Tú thấy người yêu cũ mình đi với người yêu mới. Mọi người hãy cố gắng dùng hết sức tưởng tượng của mình 1000%. Tưởng tượng ra B-Max là con gái, ok? Đó Bi. Tay anh để như này đi cho dễ ở nhìn. Diễn viên con gái nha. Rồi hai người đi gặp nhau như thế nào nè. Dạ, nhìn đứng đối diện nhìn nhau nè. Mày khoát tao chứ tao khoát mày. Rồi nè, bây giờ hai người chuẩn bị bước đi, Tú bước tới nè. Rồi dừng lại, nhìn thấy nhau, ánh mắt đắm đuối. Đẹp quá nhìn hả? Bấm đèo là vậy anh. Sao nó liếc em vậy? Em lại đây. Lâu lắm không gặp. Em có khỏe không?
Ủa xin lỗi, anh ai ạ? Em là Tú, người yêu cũ của anh. Người yêu cũ, đồ người yêu cũ. Giới thiệu với em, đây là người mới của anh. Bọn anh đang đi chơi thôi. Em đi một mình à? Em đâu có quen anh đâu. Xin lỗi nha, tự nhiên nói chuyện với người lạ kỳ quá. Ôi anh ơi, sao mà anh làm cái chuyện mà em quê quá, thôi mình chia tay luôn đi nhé. Mày kéo tao tình yêu đâu có những diễn hài đâu. Sao diễn hài không vậy? Bị quê anh ơi. Đây là cái chia sẻ thật sự của An. Đấy là một chuyện rất là bình thường. Tại vì rằng là đối diện nhau hoặc gặp nhau, đấy là những cái mà không thể nào tránh khỏi. Và cái quan trọng một điều rằng là cái người đàn ông ở đây là phải là cái người rõ ràng nhất. Tại vì là đã quyết định chia tay là chia tay. Cái ý của An muốn nói ở đây ấy, nếu mà hai người còn yêu nhau thì chắc chắn sẽ không bao giờ có trường hợp chia tay lâu. Và không có một trường hợp đi tìm người khác để yêu. Tại vì rằng là đấy là một thứ cảm xúc mà nó không thể nào nó lẫn lộn với nhau được. Yêu là yêu, không thể nào mà mình chia tay. Ra tìm thì vẫn có. Tìm thì vẫn tìm thôi, anh nghĩ tìm thì vẫn tìm mà. Nhưng mà gần như là cái người mới đấy sẽ là người thay thế. Không, cũng không hẳn. Và để so sánh đúng không? Không phải. Nói như vậy thì cũng không đúng lắm. Tại vì á, theo chị nghĩ là trong cuộc sống này nó mô hình dạng trạng lắm. Người ta nói là mình yêu một người á, mà không thích hợp thời điểm á. Giả sử em đang quen với người bạn đó đi, cái hai người trẻ hay là hai người có những cái bốc đồng, hai người chia tay rồi đã đi quen với một người khác, nhưng mà chính những cái cuộc sống như thế nào đó khi mà em quen người khác rồi em sẽ ngộ ra được một điều rằng em quay trở lại với bạn cũ, em có thể chấp nhận được những cái của người đó. Em nghĩ là cái đó là do người ta vẫn còn duyên và còn có cơ hội để quay lại với nhau. Chứ có những chuyện nó sẽ không có những chuyện nó sẽ không có cơ hội để mà quay lại. Không thì chính bởi vì mà nó có nhiều câu chuyện khác biệt như vậy cho nên cái tình cảm nó mới thú vị đúng không ạ? Thật sự là em cũng khá là may mắn khi mà chưa từng gặp cái trường hợp đó. Và cũng có một cái may mắn hơn là những cái cuộc chia tay của mình là mình với người đó nó vẫn văn minh lịch sự với nhau. Cho nên là không có một cái sự hiềm khích hay là cái sự hờn ghét thù oán gì còn trong người á. Chứ em nghĩ là nếu như hết tình cảm rồi nhưng mà những cái cảm xúc đó vẫn còn trong người thì khi mà gặp nó vẫn sẽ có một cái kiểu gì đó để đối mặt. Nhưng mà đối với em mà khi mà em có gặp rồi á, em thoải mái lắm kìa. Chỉ là em không bắt chuyện trước thôi. Cái người đó có bắt chuyện trước thì em mới nói chuyện lại. Rồi em cũng không có thái độ gì đâu. Em chỉ sợ là cái bạn gái đi kế bên đó có thái độ lại với em thôi. Nên thường em hay bình tĩnh, điềm tĩnh đón nhận vấn đề hay một cái chuyện gì xảy đến á. Nên thoải mái tiếp nhận nó. Và em quan tâm hơn là quan tâm cái bạn nam của em đã từng quen rồi đó. Bây giờ người ta có tốt hơn hay người ta đã sống như thế nào, và có khác gì so với cái lúc mà đã từng quen của mình hay không thôi. Chứ còn tất nhiên là bạn nữ thì là con gái mà ai cũng sẽ quan tâm cái người mới như thế nào, liếc qua một vòng coi cô ấy ra sao. Vậy thôi. Em thực sự quan tâm hơn là cái người, em rất mong là cái người bạn mà em đã từng quen rồi người ta có thể tốt hơn chứ đừng gặp được một người tốt hơn, hoặc là người ta có thể thay đổi tốt hơn á, càng ngày càng phát triển bản thân hơn á. Đúng. Chứ không muốn sau đó mà người ta lại xấu hơn về cả tính cách, ngoại hình hay là công việc gì của người ta. Em mong người ta nó có thể tốt hơn. Coi như rời xa em ta sẽ tốt hơn. Em mong là vậy. Mình phải mong điều tốt hơn cho người ta chứ anh, đúng không? Thì em cũng sẽ tìm cái điều tốt hơn cho em. Có vẻ là ngày hôm nay thì về phía các bạn nữ thì có vẻ là các bạn nhẹ nhàng hơn trong cái việc là khi mà đã chia tay người yêu cũ của mình rồi thì sẽ là dễ dàng cho nó đi qua. Tại vì mình cũng đã coi như là đã dốc hết lòng trong cái mối tình đó rồi, đúng không? Còn các bạn nam thì sao? Khi mà gặp lại người yêu cũ thì đứng trước mặt mình là những cái kỷ niệm, những cái gì mà mình đã từng trải qua, những cái mà rất hạnh phúc. Và người con trai sẽ có những cái bồi hồi, những cái cảm xúc riêng. Cái người con trai thì khác người con gái ở đây là họ giấu cảm xúc một cách tốt hơn, kín kẽ hơn rất nhiều. Nhưng mà chỉ khoảng 5 giây sau khi mà trấn tĩnh lại thì chỉ có một câu chào hỏi rất là bình thường: em có khỏe không, hoặc là em đang đi đâu đấy, và mọi chuyện sẽ đi qua. Thì đối với em thì đấy là cái cách xử lý của em. Còn ví dụ như bản thân của em thì em cũng có những cái nguyên tắc riêng. Ví dụ như là không yêu những cái người mà đã từng là bạn gái cũ của anh hoặc là bạn bè của mình. Đấy là những cái nguyên tắc riêng của em. Tại vì là em không muốn có những cái tình huống khó xử hơn sẽ xảy ra sau này. Rồi GA? Em thì cái lần mà gặp người yêu cũ là cái lần vừa rồi này em kể. Còn mà gặp người yêu cũ đi với người yêu mới á, thì có cái lần đó là em chạy xe. Thì ngoài đường thì đang đứng đèn đỏ, thì vô tình từ đằng sau chạy tới thì em nghe tiếng nó quen quá, tiếng nó cười giỡn quen quá, em quay qua em thấy rồi. Cái tay em như nè, em như nè, hơi mới hít một hơi vô, xong cái em còn 5 giây em vượt luôn, không đứng đợi, vượt luôn.
Coi như là khó chịu rồi đúng không? Bị bồi hồi không có nói được gì á, con không muốn nhìn. Vậy là cái đó là mình vẫn còn tình cảm với người Rất đó. là mới vừa chia tay. Đi ai nhìn vậy mà mỏng manh dễ thương. Cái ông nghĩ luôn. Mà rất hay chạy xe. Không, tại vì ta còn tuổi này ta còn trẻ đó. Ê, Chưa có bị rất hay bao dừng hết. đèn đỏ chứ. Hên đó nha, không có cảnh sát, không là đứng sau hơn. Thật ra thế này, sau khi mà nói về ngày hôm nay cái chuyện mà người yêu cũ gặp người yêu mới á, thì tất cả chúng ta đều đồng tình với nhau một cái chuyện là khi gặp cái chuyện đó thì chúng ta nên rộng lượng. Nhưng mà rõ ràng trong tình yêu cái chuyện rộng lượng nó khó lắm. Thế thì cái điều mà Bảo nghĩ là Bảo mong muốn tốt hơn đó là chúng ta đừng có để có bất kỳ điều gì nó trở thành cũ hết. Chúng ta yêu một ai, chúng ta yêu hết lòng, chúng ta cố gắng hết mình, cố gắng ngồi lại với nhau để giải quyết vấn đề một cách triệt để. Bởi vì khi mà bắt đầu mối quan hệ đã khó, giữ mối quan hệ mà đi lâu dài mối quan hệ đó thì nó còn khó hơn. Thì hy vọng là ngày hôm nay đã có thêm rất nhiều những cái kinh nghiệm dành cho tất cả các bạn khán giả ở đây. Xin được cảm ơn Bình An đã đến đây tham gia chương trình và đã có những cái chia sẻ rất là thú vị. Cảm ơn các chàng trai GAV Max và hai cô gái của chúng ta. Nhà pháo tay đi ạ. Và các bạn hãy nhớ nhá, hãy cố gắng đừng để điều gì trở nên cũ cả. Còn nếu mà ai chưa có người yêu thì hãy vẫn cứ tiếp tục theo dõi chương trình vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nhé. Và chúng ta cũng có thể xem lại thông qua MCV Media trên YouTube cũng như là cổng thông tin Love TV. Cảm ơn các bạn rất nhiều và chúc các bạn sẽ luôn có những tình yêu thật đẹp. Xin chào và hẹn gặp lại.